Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong guồng quay hối hả của cuộc sống, hẳn nhiều bạn cho rằng con người đang ngày càng trở nên thờ ơ, vô cảm. Đó là vì các bạn chưa nhìn thấy cảnh người ta cố gắng cứu một con chó trôi trên dòng nước. Hay một tài xế dừng xe lại để giúp một người khuyết tật bên đường. Và còn rất nhiều lòng tốt vẫn hiện hữu mỗi ngày, giúp cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn và đáng sống hơn. Muốn biết thế giới quanh mình tốt đẹp như thế nào? Các bạn hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 30 hành động tốt bụng khó tin mà bạn phải xem một lần trong đời. Cô gái điều dưỡng. Cô gái điều dưỡng đã nỗ lực và trúng tuyển trở thành tiếp viên hàng không. Đây là ngày cuối cùng cô gái trẻ làm việc ở viện dưỡng lão. Chia tay với các cụ già, cô đã rơi lệ vì từ nay mình không còn được chăm sóc họ nữa. Thủ môn Ahmed Yahia. 2 ngày trước diễn ra trận đấu, em trai thủ môn Ahmed Yahia đã mất. Anh nén đau thương để thi đấu cùng đồng đội và để thủng lưới đến 5 bàn. Khi bị cổ động viên miệt thị, Ahmed Yahia đã khóc nức nở. Dù thua, nhưng đồng đội và ban huấn luyện viên vẫn chia sẻ và an ủi anh cố vượt qua. Tuy nhiên, trước áp lực dư luận, anh đã giải nghệ sau đó. Vậy nên đừng vội chỉ trích người khác khi bạn không nằm trong hoàn cảnh của họ. Gia đình bán dưa. Gia đình này đi hơn 1.000 km để bán dưa. Vì chưa bán hết nên họ phải ở lại thành phố và ngủ ngay trên con đường mà không có bất cứ thứ gì lót lưng. Và hành động tốt bụng tặng cho gia đình một cái mùng xếp của cô gái làm bao người cảm thấy ấm lòng. Đi tàu điện ngầm. Sau khi nhìn thấy đứa trẻ bị bỏ quên trên tàu điện ngầm, người đàn ông say rượu đã trông giữ đứa bé cẩn thận cho đến lúc xuống tàu và người mẹ tìm tới. Câu chuyện cho chúng ta thấy rằng đừng bao giờ đánh giá con người qua vẻ bề ngoài bạn nhé. Người đàn ông bán sữa Ấn Độ. Ngày nào cũng vậy, mỗi buổi sáng đi bán sữa, người đàn ông đều tặng một ít cho những chú chó bên đường. Có thể ông ta không giàu, nhưng là có tấm lòng mà nhiều người giàu cũng không có được. Shipper. Khác với những vụ hôi bia hôi tiền trước đây, khi đoạn clip về anh chàng shipper làm đổ bánh bao trên đường phố Sài Gòn được nhiều người dân giúp nhặt lại trong vòng một nốt nhạc đã giúp người ta thêm tin vào lòng tốt của con người. Cô gái vô gia cư. Thực tế cuộc sống kẻ ăn không hết, người lần chẳng ra. Chính vì thế khi được người tốt bụng cho ít tiền, cô gái vô gia cư đã bật khóc vì cảm động. Oh my god. Can you another one? You okay? Oh, don't cry. It's okay. Giáng sinh. Nhân dịp Giáng sinh, người con chẳng có quà gì dành cho cha mẹ mình. Ngoài biên lai ngân hàng báo rằng họ đã trả hết tiền nhà. Còn gì vui bằng việc tuổi già đã có được một ngôi nhà của mình, đúng không nào các bạn?
Khai trương tiệm bánh. Lucia khai trương tiệm bánh mì sau nhiều năm nỗ lực tự học và làm ra sản phẩm. Cô đã lo lắng cho ngày khai trương vì không biết sẽ có khách hàng hay không. Điều bất ngờ là vào ngày này, gần như toàn bộ bạn bè của cô, họ dẫn cả bạn bè người thân đến ủng hộ, xếp thành hàng dài. Lucia đã bật khóc vì sự giúp đỡ của họ, cho dù trước đó cô ngại không dám mời ai đến dự. Đi đám cưới. Đi dự đám cưới, anh chàng shipper xúc động rơi nước mắt, nhưng nguyên nhân lại khiến người ta phải ngã ngửa. Ủa, người ta đám cưới sao mày buồn vậy? Cô dâu người yêu cũ mày hả? Tào lao, em không phải khóc vì cô dâu, em khóc vì chú rể. Cái gì? Vậy là chú rể người yêu cũ mày hả? Anh xàm nữa. Em đang khóc cho chú rể, tại chú rể là khách ruột của em. Giờ anh cưới vợ rồi, sau này anh làm gì còn tiền để đặt hàng nữa. Chàng trai lái mô tô. The policeman. Wait. What? Stop. Có bạn nam nào đã từng can đảm giúp đỡ một cô gái bị đeo bám như chàng trai lái mô tô trong đoạn clip này? Nếu có, hãy chia sẻ câu chuyện của bạn với mọi người nhé. Go, please, go. Okay. Oh my God, thank you so much. Tài xế xe tải. Tài xế xe tải này đã trở thành hình mẫu chàng trai tốt bụng nhất hệ mặt trời của bao cô gái. Khi sử dụng chiếc xe làm cầu nối, cho người phụ nữ đi vào xe không bị ướt chân. Đứng đợi xe. Bên cạnh những khoảnh khắc vô tình trong cuộc sống, đâu đó vẫn còn rất nhiều sự tử tế có thể khiến bạn tiên lòng tốt luôn tồn tại. Đồn cảnh sát. Trong đợt dịch Covid tại Trung Quốc, một người đàn ông đã lao vào đồn cảnh sát để tặng 500 chiếc khẩu trang, rồi nhanh chóng rời đi. 2 viên cảnh sát đã đuổi theo nhưng đã muộn. Họ chỉ lấy động tác chào của quân đội như để gửi lời cảm ơn đến người công dân tốt bụng. Lễ tốt nghiệp. Tại một buổi lễ tốt nghiệp, hiệu trưởng vẫn đi xuống chỗ một ghế trống, chỉ có duy nhất một cái áo, và ông ấy vẫn trao bằng một cách trang trọng. Không ai hiểu vì sao hiệu trưởng lại có hành động lạ lùng như thế, cho đến khi biết được đó là nơi đáng lẽ sẽ có một sinh viên ngồi, nhưng đã qua đời trước đó. Thi 3 môn phối hợp. Vận động viên 3 môn phối hợp người Tây Ban Nha Diego Menchida đã giúp nhiều người có được bài học về cuộc sống khi để đối thủ giành chiến thắng, bởi trước đó anh đã phạm lỗi với người này. Hành động của anh đã khẳng định đây mới chính là những giá trị đích thực của thể thao, chứ không phải thắng thua. Cậu bé. Mọi thứ trong cuộc sống này đều đáng nhận được sự tử tế, ngay cả một chú mèo hoang. Thủ môn. Đôi lúc trong cuộc đời, bạn chỉ có một cái ôm đơn giản như thế này, cũng đủ để mọi việc trở nên tốt đẹp hơn. Người đàn ông lái xe. Cuộc sống chúng ta luôn vội vã vì mưu sinh,
Nhưng đâu đó vẫn có những người sẵn sàng vì người khác mà chậm lại, như người đàn ông lái xe này. Đi xe bus. Dù không quen biết, nhưng cậu bé vẫn dùng tay đỡ bà cụ, để bà cụ không phải va đầu vào thanh sắt. Hành động này đã đủ đốn được tim các bạn chưa? Kiểm lâm. Trong lúc bị khát và không tìm được nguồn nước, con khỉ này đã may mắn gặp được chú kiểm lâm tốt bụng. Con chó. Nhìn thấy con chó bị cuốn theo dòng nước, mọi người đã nỗ lực để cứu nó, bất chấp cả nguy hiểm. Để rồi trên mặt ai cũng nở nụ cười khi nó được an toàn. Chàng trai một chân. Khi bạn khó khăn, có thể những người bạn quen biết sẽ rời bỏ bạn. Nhưng chắc chắn một điều, con vật cưng của bạn sẽ không bao giờ bỏ bạn. Dù bạn giàu có hay là nghèo khổ, thậm chí là một người khuyết tật. Hành động tốt bụng nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Và nếu đã từng chứng kiến những khoảnh khắc đẹp nào về lòng tốt, bạn hãy comment chia sẻ cho mọi người trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!